Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài phần mềm MPZ để cài camera iFi có mã là CV26 độ phân giải 1080B 2 chấm. Rồi, đầu tiên các bạn tải phần mềm MPZ về. Cái đây là mình đã cài tải sẵn và đã đăng ký. Rồi, bây giờ đây mình đã đăng nhập xong rồi nhá. Rồi bây giờ các bạn bấm vào thêm thiết bị. Rồi bây giờ các bạn chụp vào cái này. To Wi-Fi. Please wait. Wi-Fi connected. Platform registration successful. Configuration. Thank you.